Trước đây là cô Huế đây có phải người yêu cũ của cô. Có gì đầu tiên là anh hỏi chú hay là chú có gì chú thông cảm cho anh. Vâng, cái vấn đề này thì vấn đề tế nhị thì nói chung nói với anh là đúng là ngày xưa tôi với Huế cũng là từng yêu nhau. Vâng. Anh nghĩ là chú phải giải quyết được việc này. Cô ấy xảy ra chuyện gì đến lúc ấy là rất là khó khăn đấy. Quần áo đi đâu không biết đâu con ạ. Bây giờ mẹ con mình phải trốn ba đi. Con ơi, con ngó xem thấy bao nhiêu chưa, xong rồi về bảo mẹ. Bảo chưa về. Con chạy khác ở đây với ba sợ lắm. Mẹ, cái đứa con dâu bảo biết bố kiểu gì mà nó về đây hộ mình làm. Thôi về. Đứa con dâu nó về đây hộ làm, không thấy về từ hôm mình cấm cho nó làm việc như kiểu nó mất hồn hay sao. Tí chắc phải đưa nó đi khám một lần rồi xem nó như nào. Từ hôm cấm cho nó đi làm có thôn, cứ thấy người nó ngơ ngơ ngẩn ngẩn này, ốm không biết ốm kiểu gì. Còn con trai thì từ hôm bảo sắp được về, đủ 1 tháng được về rồi, nhưng giờ cũng sắp đủ 1 tháng rồi chưa thấy có tin tức gì.
đâu rồi? Nó đi đâu này nhỉ? Ô, nó đi đâu rồi? Xe không thấy ở nhà rồi. Nghe nó đi đâu này nhỉ? Cứ tưởng nó ở nhà, nó làm việc nhà ấy. Cả cái đứa cháu gái cũng không thấy nó đi đâu này. Chắc là nó đi trốn mình đi lại, đi trốn mình đi làm hay sao rồi. Nghe nhỉ, sáng nay mình đi làm nó vẫn còn ngủ, nó bảo nó đau đầu mới cho nó ngủ ở nhà. Giờ không biết nó đi đâu rồi, hay là nó đi trốn đi bà ngoại rồi. Tối hôm qua mình có nói là con trai sắp về nhưng mà không có tin tức gì. Lấy điện thoại ra gọi xem nó đi đâu. Mình không cho nó đi làm nó giận. Thuê bao quý khách vừa gọi, tạm thời không liên lạc được. Lại không gọi được. Nhưng nó đi đâu thế này? Gọi cho ba thằng ra thế này. Mệt lắm rồi, hay là nó đi sang đấy, không biết có sang đấy không? Lại không thấy nghe máy rồi. Không biết đi đâu này, gọi thằng ra cũng không nghe máy. Có chuyện gì không anh? Vâng, có. Anh gặp chú. Cái anh hỏi chú có phải chú Tấy không nhỉ? Đúng rồi. Vâng. Bây giờ anh cũng muốn về gặp chú, có một chút chuyện muốn nói với chú. Việc gì nhỉ anh? Anh chắc là chú cũng hơi bỡ ngỡ một chút, nhưng mà chắc anh cũng phải nói cho chú biết. Anh phải tìm đến chú, anh cũng nghĩ đủ rồi. Là trước đây là cô Huế đây có phải người yêu cũ của cô. Có gì đầu tiên là anh hỏi chú xem là chú có gì chú thông cảm cho anh. Và cái vấn đề này thì vấn đề tế nhị thì nói chung nói với anh là đúng là ngày xưa tôi với Huế cũng là từng yêu nhau. Vâng. Nhưng mà cũng từ lúc Huế cứ bảo là đi lấy chồng giết thì xong là tôi cũng ấy rồi. Vâng. Cắt đứt với Huế rồi. Vâng, thế à? Vâng. Vâng. Thế thì tôi sẽ nói luôn với chú thế này là cái cháu này đấy thì nó cũng hay xuống chỗ nhà anh, cô ấy xuống chỗ nhà anh, xong là anh cũng đưa cô ấy đi chỗ trọ rồi. Thì bây giờ chắc là việc đấy là chú cũng biết. Huế bây giờ đang mang thai em bé, thì Huế bảo là con của chú đấy, cho nên là bây giờ là anh cũng muốn đến báo với chú là chú xuống tìm cô ấy, về xong là đưa đón cô ấy cho chú ăn chỗ ở hay là chăm sóc cô ấy. Vấn đề này thì tôi không chắc chắn, bởi vì hôm trước tôi cũng nói với Huế rồi. Bây giờ Huế cứ bảo là đấy là con của tôi, nhưng mà tôi cũng không chắc, bởi vì Huế gọi là đi lấy chồng, lấy anh ấy. Nhưng mà bây giờ xảy ra vấn đề như thế thì tôi cũng chưa được gặp Huế để nói chuyện, cho nên cái vấn đề này chưa rõ đâu anh ạ. Chú ạ, bây giờ nói thật thì chú nói như thế thì bây giờ anh cũng nói luôn cho chú biết. Trước đây đấy là Huế đấy thì cũng có đăng ký kết hôn với tôi, nhưng mà thật sự đấy là cũng là mẹ tôi sắp xếp thôi. Với lại là trong thời gian đó thì tôi cũng đang ốm, đang bị bệnh, nên là tôi cũng không nhớ được hết, nên là mẹ tôi đưa tôi với lại
Huế lên chỗ cơ quan làm đăng ký kết hôn, nhưng mà sau đó về sau là anh sống ở Huế thì cũng không có tình cảm gì cả. Nói chung bảo là ở chỗ nhà anh, nhưng mà là anh cũng thật sự không thân thiết và cũng không được, hai người không được gần gũi với nhau, không được ăn ngủ với nhau đâu. Cho nên là bây giờ Huế bảo có con đấy thì điều đấy thì bây giờ anh cũng lại không nhận, mà tôi cũng không nhận. Việc đấy thì nó cũng rất khó, nhưng mà việc đấy thì chắc chắn là tôi nghĩ nó cũng có gió thôi, chẳng qua bây giờ chú cũng còn lăn tăn thôi. Thế anh nói bảo lăn tăn cái gì thì đi lấy anh chắc chắn là con của anh rồi. Bây giờ tôi với Huế cũng chỉ là người yêu cũ thì cũng gọi là lâu rồi, bây giờ tôi cũng không rõ cái vấn đề này. Thật sự ra này điều tế nhị nó khó lắm. Bây giờ chắc chắn là con của anh thôi, chứ vì đi lấy anh rồi. Bây giờ anh nói thế tôi cũng không biết là như thế nào đâu. Vâng, bây giờ chú cũng đã nói như thế rồi thì để anh cũng nói cho chú biết. Đấy là đúng là bây giờ là Huế là trở thành con người ở giữa. Thì trước đây là nói thật thì cái hôm đầu tiên đấy, chắc là chú cũng biết, hôm anh đi làm về đấy là anh gặp chú với lại Huế ở nhà chỗ nhà anh đấy, thì bảo là anh trai. Nhưng mà lúc đấy là anh cũng tưởng là chú với lại Huế là anh trai thật. Đấy, về sau là anh mới phát hiện là chú là người yêu. Và Lúc đấy đấy thì cũng gọi là kiểu Huế cũng, anh đi làm thì Huế ở nhà, tôi cũng gọi là đi làm, hoặc tôi về gặp thì cũng gặp như thế. Mà không ngờ hôm đấy anh về thì Huế cũng địa lý do để qua mặt anh thôi. vâng, đấy thì bây giờ đấy là chính xác. Bây giờ là lúc đấy là nói là anh trai, nhưng mà bây giờ anh cũng mới biết chú là không phải là anh trai, là người yêu. Đấy, là người yêu cũ. Đấy là như thế. Mà trong khi thời gian đó là anh bảo lấy Huế, nhưng mà anh đi làm, Huế vẫn qua lại với chú. Đấy, cho nên là việc đấy thì bây giờ chú cũng phải thừa nhận đi. Chú phải thừa nhận đi, đúng là con của chú phải thừa nhận chứ. Không, Chứ nếu mà không là thì... con, nó là con của em thì em sẽ chấp nhận thôi. Nhưng mà bây giờ cũng phải chưa rõ thì cũng chưa nắm được thì thật sự là cũng khó. Cho nên là cứ gọi là bây giờ phải có cách nào để xem là có phải đúng con của em không thôi. Bây giờ anh nói với chú nhé, chú không nhận đấy thì sau này sinh con ra đấy thì xét nghiệm ADN đấy thì chắc chắn là cũng rõ ràng thôi, không biết của ai. Nhưng mà bây giờ trước hết thì anh nghĩ là chú là người gần gũi nhất với Huế thì chú nên nhận đi. Vì anh là anh nói thật là bây giờ anh không được gần gũi với Huế và cũng không tình cảm gì cả, cho nên anh khẳng định rằng việc đấy là không phải con của anh. Nên là chú xác định là con của chú thì chú nhận đi để còn chăm sóc, chứ không bỏ Huế đi như thế được. Không, cái này tôi phải gặp Huế anh ạ, tôi phải gặp Huế để nói chuyện thì tôi mới biết được. Vâng, thế Cái bây vấn giờ đề này. anh nói với chú nhé. Vâng. Thì là Huế là bây giờ là hôm trước ấy, tôi cũng đưa Huế đi xuống cái chỗ xóm dưới đấy, làng B ấy, thì trọ ở đấy. Qua cái chỗ cổng làng đi, cái chỗ đường Huy Cu ấy, đi vào cái chỗ nhà xây cấp 4 đấy, đi vào đấy hỏi là biết. Hôm trước tôi cũng đưa vào đấy, và Huế cũng xuống nhà tôi, nói thật là như thế. Nhưng mà là thật sự là bây giờ tôi thì cũng chẳng giấu gì chú, tôi cũng có người yêu, có vợ rồi. Hôm trước tôi cũng nói chuyện với Huế như thế. Đấy, mà Huế ở đấy thì bây giờ không chấp nhận được là ở cùng anh được. Thế để mai tôi thu xếp tôi đi tìm Huế để nói chuyện á. Không bây giờ mỗi hai anh em mình nói thì cũng không ai nhận, không ai thừa nhận thì cũng khổ Huế rồi. Cho nên là để mai tôi thu xếp thời gian tôi đi tìm Huế để nói chuyện nha anh nhé. Thế này nhưng mà vợ chú đâu? Vợ em đi làm rồi. Thế ai nói chuyện bên trong? Có bác hàng xóm mượn cái sân phơi tí thóc rồi, chắc đang dọn này, có người đến hộ phơi dọn thóc rồi. Vâng. Thế vợ chú đi làm? Vâng, còn may là hôm nay vợ em không ở nhà chứ không dám đứng đây nói chuyện với anh về cái vấn đề của Huế đâu anh ạ. Nói cũng sợ ảnh hưởng, nhưng mà lúc đấy thì anh cũng lưu ý, nhưng mà thôi. Bây giờ đấy là anh cũng báo chú là như thế. Mà Huế thì bây giờ cũng anh cũng nhìn thấy nó cũng rất khổ. Bây giờ là không ai nhận, với lại không nay lương cửa Huế là cũng là khó khăn nữa.
nhà không có chỗ ở, với lại bà thím bảo cũng đuổi đi thế này thì cũng rất lo. Đấy, cho nên là anh muốn là tìm chú để chú mà đến gặp Huế để mà lo, vì thật sự bây giờ là chú cũng có vợ rồi thì bây giờ cũng căng. Đấy, nhưng mà anh nghĩ là chú phải giải quyết được việc này. Vâng, cái vấn đề này thì cũng vẫn có cách để giải quyết thôi, nhưng mà phải để em gặp Huế nói chuyện, xong rồi còn tìm hướng giải quyết cho nó ấy. Không bây giờ cứ mỗi hai anh em mình thì gọi là để bàn cách thôi, chứ còn để vào thực tế thì phải em gặp Huế nói chuyện thì nó mới rõ ràng được. Vâng, đúng đấy, anh nghĩ là chú phải nên gặp, vì mình cũng nghĩ cũng là đôi lúc là cũng nghĩ thấy tội Huế lắm. Vâng. Nó em ấy thì cũng còn trẻ, hai nữa là đôi lúc cũng nhầm nhớ. Thì bây giờ mình đàn ông với nhau cả thì thôi chú cũng phải rộng lòng xem xét. Còn anh thì thật sự thì anh cũng có chút liên quan là do mẹ của anh là sắp xếp, lúc đấy anh đang ốm nên anh cũng không nhớ được hết. Đấy, bây giờ lại xảy ra cái chuyện đấy thì là như thế thì cũng thấy là sợ nhất là Huế thì nó cũng lại mang con đi nghĩ đi linh tinh thì cũng không được, vì mình nghĩ là con ở trong bụng nó chẳng có tội có lỗi gì đâu. Cho nên là bây giờ anh muốn gặp chú để chú đến gặp Huế để nói như thế nào. Nếu chú xác nhận là người yêu cũ hay là con của chú đấy, chú không lấy mẹ thì thôi, mà chú động viên cho cô ấy sinh đứa con ra để sau này mình nhận đứa con đi. Chứ còn không thì mình cũng có lỗi mình một phần đấy. Đúng rồi, nói chung là tình cảm tình thương của tôi dành cho Huế vẫn còn thôi, nhưng mà nếu mà thật sự là con của tôi thì khi đấy tôi sẽ có cách giải quyết của tôi với Huế. Vâng, tôi Anh cũng không phải đang nghĩ lo là đâu. thế. Anh không phải lo về cái vấn đề này đâu, bởi vì con người anh có tình cảm tình thương dành Vâng. cho nhau cả thôi, nên Vâng. anh không phải lo đâu. Vâng, nếu như thế thì chú cố gắng sắp xếp thế nào chú gặp sớm ở Huế để mà nói chuyện xong là như thế nào nhá. Còn tình cảm hai người thì còn ở với nhau được hay không thì cái việc đấy là chú sắp xếp, mà chú cũng có vợ rồi thì cứ chú tự giải quyết nhá. Rồi, ok. Còn đứa con trong bụng thì chẳng có tội tình gì đâu, chú phải đừng để Huế nghĩ về cái chuyện linh tinh sai lầm thì đến lúc có lỗi, mình có lỗi lắm đấy. Ok. Vâng. Còn thật sự bây giờ trước hết thì đứa con trong bụng ấy bây giờ chưa khẳng định hẳn, chú cũng hơi chưa rõ ràng thì chú cứ yên tâm đi. Bây giờ chú cứ đến chăm sóc cho sinh đẻ, sau này có chú không thấy thoải mái thì chú cứ đi xét nghiệm. Đến lúc đấy là sẽ rõ ràng. Còn anh thật sự là anh không có gì đâu. Đấy, nhưng mà cái việc đấy là chú chắc chắn chú nghĩ chắc là chú có vấn đề chứ theo anh nghĩ. Cái đấy thì trong lòng tôi tự biết anh ạ. Vâng, Anh không đấy. phải ấy. Không Cho nói nên là thì thế. chẳng qua là tôi phải gặp Huế nói chuyện thì mới rõ ràng được cái vấn đề trong lòng tôi tự biết thôi. Nhưng mà anh ạ, Huế đi lấy anh mấy tháng nay rồi, bây giờ quay về nói bảo là con của em thì em cũng không nhận được, cũng không thể gọi là bao nhiêu là em cũng nhận hết được. Bây giờ phải có cách nào để tìm hiểu rõ ràng cơ, không em không thể nhận như thế này được đâu. Vừa nãy anh thấy chú như hình như là chú công nhận là Nhưng mà bây giờ em nghĩ lại là thật sự ra là nhận như thế cứ gọi là nhận vơ ra thì thành ra là tội em ra, khổ em đấy. Bởi vì bây giờ Huế đi lấy anh mấy tháng trời, bây giờ cũng có biết là con của ai thì tự nhiên về đây xong là em nhận luôn thì cũng không được. Em phải để, nếu mà như thế em phải đưa Huế đi xét nghiệm hoặc đi làm gì để kiểm tra rõ được mới được. đúng rồi. Việc đấy là anh cũng nghĩ là nên làm, Vâng. nên đi xét nghiệm. Lúc đấy anh cũng nói rồi, mà anh cũng chắc là anh phải thừa nhận chứ. Mà anh nói thật, chính bây giờ Huế là công nhận là con của chú đấy, cho nên là chú cứ nhận đi, không phải là chú cứ bỏ như thế được. Bỏ thì cũng không phải là bỏ hẳn, nhưng mà để tôi nhận thì tôi cũng phải có một cái bằng chứng để xác thực đúng là của tôi thì tôi mới nhận anh ạ. Chứ còn như thế này thì tội em đấy. Thật sự ra là Rồi. cũng chưa hẳn là nhận Bây luôn giờ được. anh nói với chú thế này, lúc đấy cảm chắc bây giờ chú nghĩ như nào, nhưng mà theo anh nghĩ ấy, là chú phải nên nhận, xong là chú đi chăm sóc hay là đưa tiền cho Huế đi ăn bồi dưỡng sức khỏe để sinh con. Còn anh thì anh cũng đưa cho Huế 20 triệu rồi, nhưng mà Huế nói thật là Huế không dùng, không biết là Huế nghĩ như thế nào, cô ấy nghĩ như thế nào lại mang về trả cho tôi. Đấy, cho nên là chú cũng xem xét là chú đến gặp Huế xong nói chuyện xong là đưa tiền hay kiểu gì đấy. Mà
để tôi khác có cách giải quyết của tôi, chứ còn bây giờ cũng tôi đúng phải anh ạ, tôi phải gặp Huế để nói chuyện, xong là đưa đi kiểm tra để gọi là làm cái gì xác minh đúng là con của tôi mới nhận. Vâng. Thế nhá, chú cứ phải như thế nhá, mà 1-2 hôm là chú sẽ xuống gặp Huế nhá, chứ không bỏ Huế như thế được. Rồi, Bây giờ mình nghĩ là một người phụ nữ là như thế thì bỏ đi với lại mang con giả chữa này thì bỏ như thế thì cũng không tốt. Mình là con trai đàn ông, mình cũng đôi lúc mình cũng có cái là nhầm nhớ, nhưng mà mình cũng phải tính như thế nào để cho hai mẹ con nó phải yên ổn, vì Huế cũng là người khó khăn, cho nên là ở đâu cũng không thành. Bây giờ mẹ bà thím này biết Huế có con như thế thì bà thím là không cho ở nữa, cho nên rất tội cho cô đấy, cho nên là anh chỉ gặp chú thế thôi. Còn chú mà không nhận đấy thì cũng không được. Anh bây giờ anh cũng đang làm việc ở thôn đấy, nếu chú không nhận thì sau này là có chuyện gì xảy ra là chú là người có lỗi đấy, người có tội đấy. rồi để cái đấy là để tôi phải gặp, xong là tôi có phải đi xác minh, chứ còn giờ cứ nói thì tôi cũng chả có cách giải quyết, nó đơn phương ấy cũng không được anh ạ. Cứ phải gọi là gặp Huế nói chuyện, có cách giải quyết xác minh thôi. Vâng. Chứ còn giải quyết đơn phương rồi tự nhiên là tôi nói chuyện với anh, xong là em lại tự đi nhận như thế không được. Đấy, bây giờ là anh cũng chỉ nói với chú như thế thôi, là chú phải đến tìm Huế nhá. Huế là lúc đấy anh cũng đưa chú ở Huế đấy, đi tìm càng sớm càng tốt. Rồi cứ biết Còn- thế anh ạ, cái đấy tôi khác tìm Huế, xong rồi tôi khác có cách giải quyết của tôi thôi. Vâng, chứ không được bỏ bê thai như thế. Còn Huế thì thật sự là Huế là bà nhận có con với chú rồi đấy, cho nên là bây giờ việc đấy chú khác biết đấy nhá, không để anh nói nhiều với hai nữa, đừng cô ấy xảy ra chuyện gì đến lúc đấy là rất là khó khăn đấy. Rồi ok, tôi Vâng, khác có thế- cách giải quyết, anh cứ Vâng, ấy đi. anh về Rồi, nhé. ok. Đi về chú làm việc xong là chú sớm đi tìm Huế nhá. Rồi. Cái này tôi khác có cách giải quyết của tôi. Không biết có phải con của mình không mà anh ấy đến tận nhà bảo mình. Bây giờ cũng gọi là trước mình cũng được gặp với Huế rất mấy lần, bao nhiêu lần, nhưng mà mình cũng chưa chắc chắn được. Mình cũng phải tìm cái cách nào đi gặp Huế xong rồi để đưa đi xác minh, làm rõ thật mới là con của mình thì mình mới nhận được. Chứ không bây giờ anh ấy đến nói như thế mình cũng lo, cũng nghĩ. Không để Huế như thế cũng sợ Huế nghĩ linh tinh, làm cái gì cũng khổ ra. May quá hôm nay vợ không ở nhà, nếu không vợ ở nhà biết cái chuyện này chắc bây giờ loạn hết nhà, chửi om sòm lên, chắc đuổi mình ra khỏi nhà mất. Ôi, việc này tính sau đã, làm việc của mình á. Đấy mà hôm qua bà bác kia cho mình ở cái nhà này, bà ấy cũng không ở đây, cái này láng làm ruộng, gần ruộng đây, còn bảo mình đi hộ bác làm ruộng nữa chứ. Nếu như bác trả tiền, nếu không thì bác không trả tiền thì bác cho mình mấy bao thóc chứ. Mày thế. Bà bác còn bảo là mới nếu mà ở đây lâu dài không có gì ăn thì dãy cỏ xung quanh này trồng rau cũng rộng ấy, chắc có kịp. Mấy nữa mình phải làm cỏ xong rồi trồng rau đã.
có vẻ là chú Tấy này là chắc là chú ấy phải thừa nhận là con của chú ấy. Nghe chú rồi có lúc thì cũng muốn nhận, có lúc thì lại muốn chối. Hôm sau chú ấy đến gặp ở Huế làm cái việc ấy rõ ràng nhận con của Tấy, mà chắc Huế thì thừa nhận rồi, chẳng qua là muốn chối. Uống nước nghỉ ngơi tí thôi, nấu cơm ăn, nóng quá.